Cảm giác của mình hôm đấy nó sẽ thực sự nó rất là thích và nó cũng rất là vui, bởi vì tuần trước thua đến 50 mấy triệu, trong khi tuần này mình gỡ chỉ trong 2 ngày mình đánh được 100 triệu rồi. Chào mừng các bạn quay trở lại với em Forex, mình là Minh. Và trong video lần này mình muốn chia sẻ với các bạn câu chuyện của mình. Một câu chuyện nữa là làm như thế nào để mình gỡ được cái khoản thua lỗ của mình 53 triệu trong những cái tuần giao dịch trước chỉ trong một ngày. Đây là một cái nó cũng gọi là một cái thành tựu mình nghĩ là mình cũng muốn kể mọi người. Thứ nhất là để mình chia sẻ với mọi người, không phải khoe khoang gì đâu. Thứ nhất là mình muốn kể mọi người để mọi người cùng hiểu, mọi người cùng biết được hai chuyện. Thứ nhất là làm như thế nào để chúng ta có cái động lực chúng ta vượt qua những cái thua lỗ của chúng ta ở trong cái tuần giao dịch trước. Và thứ hai nữa là cái bản lĩnh và cái cách chúng ta vào lệnh như thế nào để chúng ta khống chế được thị trường và đem lại cho chúng ta cái mức lợi nhuận mà chúng ta mong muốn. Và nó sẽ là một câu chuyện của mình để cho mọi người hiểu được là có thể chúng ta giao dịch có những cái tuần thắng và có những cái tuần thua, nhưng tổng kết lại cuối cùng cái mục đích của chúng ta đạt đến là chúng ta vẫn phải có một cái con số là lãi ở cuối cùng. Và trong một tuần thua nó chỉ có thể nó là một cái gì đó, một cái bước sẩy chân các bạn thôi, chứ nó sẽ không đánh giá trong cả một quá trình giao dịch các bạn là các bạn chưa có kinh nghiệm, các bạn không đủ kiến thức, các bạn không đủ giỏi. Thực ra nó không phải như vậy, nó chỉ là một cái thời điểm, mình nghĩ là chỉ là một cái thời điểm mà các bạn có thể sai, hoặc các bạn có thể nó chưa gọi là nó chưa giao dịch một cách chính xác. Nhưng mà đừng lo các bạn, nếu các bạn quản lý tốt, các bạn quản lý vốn tốt, các bạn xử lý tình huống tốt như mình thì sau những cái tuần các bạn thua thì các bạn vẫn có khả năng các bạn về bờ và thậm chí các bạn có lãi. Và để cho mình xem, đây là tài khoản của mình trong tuần giao dịch vừa rồi. Như các bạn thấy thì ở đây mình sẽ bật cho mọi người. Đây là cái kết quả giao dịch của mình trong tuần từ ngày 27. Mình chỉ cần 2 ngày, ngày 27 và ngày 28 thì mình gỡ lại cái số vốn, cái số lỗ của mình ở trong tuần trước là 53 triệu. Thì trong tuần này cái profit của mình trong 2 ngày, riêng trong 2 ngày nó lên đến 4.800, tức là rơi vào khoảng gần 100 triệu cho cái tuần giao dịch này chỉ trong 2 ngày. Và mình đã rút ra nó đâu đấy khoảng 1.700, tức là rút ra khoảng 34-35 triệu gì đó. Và đây là những cái lệnh giao dịch của mình, các bạn có thể thấy ở trên màn hình. Mình chủ yếu giao dịch là GA, GU và vàng. U cạn dính một ít nhưng mà nó không có nhiều lắm. Đây là những cái lệnh GU mà mọi người có thể thấy ở trên màn hình. Thì lát nữa mình sẽ cho mọi người thấy là những cái lệnh này mình cũng có gửi cho mọi người ở trong nhóm tín hiệu, và mọi người đã đều đạt được kết quả tốt và mọi người đều đạt được những cái thành quả nó tương đối là ok. Và trên màn hình là những cái lệnh mà mình gửi cho mọi người đến trong ngày 27 và ngày 28 tháng 1 để mọi người nhìn thấy là giữa những cái thực tế mình giao dịch và những cái tín hiệu mình gửi cho mọi người nó có những cái gì sai khác, và có những cái gì nó sẽ mình thông tin đến mọi người, thì mọi người sẽ thấy được là như ở trong cái bản tổng kết của mình và ở trong cái lệnh mà mình vừa cho mọi người xem thì cái lợi nhuận chủ yếu của mình đến rất lớn từ là GU tương đối là nhiều, đúng không ạ? Và cuối ngày mình có đánh thêm được cả một chút của UK nhưng nó không nhiều lắm. Và mọi người có thể nhớ được là trong cái ngày hôm đó thì mình có một lệnh của mình, đấy là hôm 27 thì mình có một cái livestream, và kết thúc cái livestream đó thì gần như mình thấy mọi người đều có những cái mức lãi rất là lớn, như mọi người có thể thấy và mọi người xem ở trên màn hình. Đó là gì, là ở trong cái phần chat này rất là nhiều các bạn comment là các bạn thắng được nhờ những cái tư vấn của mình ở trong cái livestream. Và một lần nữa các bạn có thể lưu ý là livestream của mình sẽ phát vào 20:30 tối thứ Tư hàng tuần ở trên YouTube của em Forex. Thì mọi người thấy mua ở 42 và chúng ta đã có cái mức giá lãi ngay trong cái livestream đó. Thường những cái livestream của mình thì mọi người đều có mức lợi nhuận luôn. Ví dụ đây vàng 20 pip này, đó, mọi người chat đây luôn, vàng 3 ra. Thì mọi người nếu muốn mọi người đều có thể xem lại những cái livestream này để học cái cách phân tích của mình. Còn trong cái video này mình sẽ chia sẻ mọi người là cách mình đã nhồi của cái lệnh GU như thế nào để đem lại cho mình cái mức lợi nhuận rất là nhiều. Cái thứ hai nữa là gì? Cái thứ hai nữa là sau khi mình có một mức lãi rất là lớn như thế ở trong tuần vừa rồi thì mình đã làm gì? Có lãi rất là nhiều xong thì chúng ta sẽ làm gì? Đó, thì mình sẽ trả lời cho mọi người trong video ngày hôm nay. Chúng ta sẽ bắt đầu quay trở lại với ngày 27 là mình có một cái lệnh gửi cho mọi người vào lúc 8:47 sáng là mình sell GU ở giá 13737. Số rất là đẹp đúng không ạ? 8:47 sáng. Thì đây là những cái gì của chúng ta có vào lúc 8:37 sáng. Thì như mọi người thấy ở đây đó là gì, là GU của chúng ta đang có tại thời điểm đó, GU của chúng ta đang ở trong một cái xu hướng tăng, tương đối là mạnh đúng không ạ? Với những cái đỉnh sau cao dần và những cái đáy sau cao dần, và những cái đường MA của mình đang mở ra chứng tỏ trong cái lịch tăng rất là mạnh. Và bên cạnh đó khi mà GU nó tăng thì ở bên đây chúng ta sẽ có một điều, đó là gì, là DXY của chúng ta ở trong một cái đà giảm.
DXY nó vẫn đang ở trong cái đà giảm thì GU nó mới tăng, đúng không ạ? Nhưng ở lúc này mình đã gửi lệnh cho mọi người vào lúc 8 giờ 47 thì mình đã dậy từ lúc đó, trước lúc đó rất là nhiều, mình đã dậy vào tầm khoảng 6 giờ và 6 rưỡi của ngày hôm 27 gì đó. Thì mình sẽ cho mọi người thấy được những cái điều này nó rõ hơn. Là vào lúc 7 giờ thì mọi người sẽ thấy ở đây, thực ra mình đánh không có gì nhiều. Mọi người hay hỏi mình đánh theo Brighton hay mọi người đánh theo Indicator, thì cái đáp án của mình là mình đánh cả Brighton và đánh Indicator. Nhưng những cái Indicator của mình là những cái Indicator cơ bản và những cái Indicator đơn giản, nhưng nó vẫn đem lại mức lợi nhuận rất là cao. Thì ở thời điểm này mọi người có thể thấy GU nó đang ở trong một cái trend tăng tương đối là mạnh, đúng không ạ? Vậy thì những cái hành động của chúng ta mà sell là chúng ta đang cố là đi ngược chiều, đúng không ạ? Nhưng không sao, bởi vì mình biết được là ở đây nó sẽ có một cái điểm đỉnh ở đây, đỉnh ở đây, đó, đỉnh ở đây, đúng không ạ? Và chúng ta sẽ thấy được là RSI nó đang ở trong một cái ngưỡng là gần đến cái mức ngưỡng quá mua rồi, và thường ở đây thì mọi người sẽ thấy nó sẽ xuất hiện những cái phân kỳ giảm ở đây. Đây lúc 7 giờ, thì đến lúc 7 giờ cái lúc mà mình quan sát thị trường. Và mình sẽ để cho mọi người đi tiếp. Đây là lúc 8 giờ. Đây là lúc 8 giờ, đúng không ạ? Và cái lệnh của mình gửi cho mọi người vào lúc 8 giờ 47. Đó. Vậy thì để chắc chắn hơn, bởi vì ai cũng sẽ nghĩ ở đây nó sẽ là có một cái mô hình hai đỉnh ở đây với những cái xu thế của RSI ở đây. Rồi những cái nến đây, một cái nến pin 3 rút dâu, và ai sẽ dự định sell, rất là nhiều người sẽ sell ở đây. Tuy nhiên có một cái vấn đề mà mọi người sẽ cần phải lưu ý một chút, đó là gì, là khi phân tích chúng ta sẽ đừng quên là chúng ta sẽ phân tích DXY của chúng ta ở cái thời điểm này. Phân tích DXY của chúng ta trong thời điểm này. Mình sẽ vào tiếp M15 để mọi người xem thêm là cái điều gì nó đã xảy ra ở trong cái thời điểm đó. 7 giờ này, đây là 8 giờ 45 đó. Thì gần như đến cái thời điểm này giá nó có một cái đỉnh ở đây, bên này có một cái đỉnh ở đây, và chúng ta sẽ sell một cái lệnh nhỏ chúng ta ở đây. Thì đây là cái lệnh mà mình gửi đến cho mọi người vào lúc 8 giờ 47. Và chúng ta sẽ xem tiếp là điều gì sẽ xảy ra. Giá đi xuống luôn, đúng không ạ? Nhưng đến đây thì giá nó đi xuống nhưng nó không phải một cái lực giảm mạnh. Và RSI ở đây và DXY ở bên này nó cũng đang có cái dấu hiệu đi xuống, nó chưa phá được cái trend giảm của RSI. Vậy nên cùng cái thời điểm đó GU nó sẽ chưa có một cái đà nó xuống mạnh được, đúng không ạ? Và chúng ta sẽ xem tiếp. Giá gần như nó đi lình xình buổi sáng đến tận buổi trưa, và đến lúc 12 giờ 45, tức là lúc khoảng 1 giờ chiều nó bắt đầu quay trở lại test lại cái đỉnh cũ. Và giá nó chưa phá qua được đỉnh cũ, đúng không ạ? Và DXY ở đây thì sao? Nó vẫn đang lình xình ở đây, chưa có một cái dấu hiệu gì cả. Tuy nhiên đến buổi chiều nó sẽ có một cái sự kiện, đó là GU bất ngờ nó tăng vào lúc khoảng 2 rưỡi chiều, đúng không ạ? Nhưng vấn đề nó không đáng bao nhiêu, bởi vì cái mức stop loss của mình đặt là khá là hợp lý. Stop loss của mình đặt đây báo cho mọi người là dương 60 pip. Dương 60 pip, và đoạn này mình tăng khoảng 20-30 pip thôi thì nó không có gì đáng lo cả. Và nó vẫn trong kế hoạch của chúng ta. Và ở đây nữa đó là gì, là ở đây chúng ta sẽ thấy là RSI nó đang ở trong cái trạng thái là phân kỳ giảm rồi. Giá kể có đi lên nữa đi chăng nữa, nhưng mình biết là ở đây giá nó sẽ có khả năng là sớm quay đầu đảo chiều, và mình vẫn tin chắc mình sẽ giữ những cái lệnh này của mình. Và đây là cái thời điểm của DXY vào lúc buổi sáng mình sẽ cho chạy thêm để nó đi được đến cái điểm cùng với 15 giờ 15 cùng với GU buổi chiều. Mọi người sẽ thấy ở đây tại sao mình chắc chắn cái lệnh sell GU của mình như thế, bởi vì ở đây mọi người sẽ thấy DXY ở đây bản thân nó đang có một cái nhịp hồi phục lại, và chắc chắn ở đây RSI, DXY ở đây nó đang có những cái phân kỳ tăng ở đây rồi. Và khi mà DXY tăng thì không có lý do gì chúng ta không giữ cái lệnh sell chúng ta, và thậm chí chúng ta nhồi thêm cái lệnh sell GU của chúng ta cả, đúng không ạ? Giá chạm cái trend tăng này 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Chạm cái trend tăng của DXY rất là nhiều thì khả năng và GU nó rơi nó sẽ rất là lớn. Và mình vẫn tiếp tục mình giữ cái lệnh của mình thôi cho đến khi giá có một cái cú giảm mạnh ở bên DXY này. Đó, đúng không ạ? Ở đây là lúc 19 giờ 45 là cái lúc buổi chiều, khi mà mọi người nhìn thấy đúng không ạ? 18 giờ 45, 19 giờ 45 giá bắt đầu suy giảm rất là mạnh. Đồng nghĩa tại thời điểm đó thì DXY có một nhịp tăng rất là mạnh. Nhưng mình đã nói mọi người đó là gì? Đó là chúng ta nên luôn phân tích dựa vào DXY, và chúng ta luôn phân tích dựa vào những cái trạng thái của DXY. 2 lần mình nhắc lại cái điều này mọi người. DXY và DXY là cái phong cách đánh của mình.
để giúp cho mọi người dự đoán và phán đoán được tình huống của tất cả những cặp tiền còn lại mà có USD ở trong đó. Và ở đây chỉ đơn giản thôi, giá nó đang ở trong một cái trend tăng rất là mạnh, chạm đấy rất là nhiều lần, và đây nó có cái phân kỳ tăng, RSI liên tục tăng lên để chứng tỏ cho một cái lực mua rất là mạnh. Vậy thì khi mà DXY tăng lên thì chúng ta sẽ không có lý do gì mà chúng ta không giữ cái lệnh chúng ta sell GU cả. Và kết quả chúng ta có mức lãi của GU đến đây là 40 mấy pip, nhưng cái lệnh của mình nhồi thì rất nhiều, nó lên đến mình nghĩ chắc phải vài trăm pip, nhiều quá mình không muốn tính nữa. Đó, rất là nhiều. Và tiếp theo nữa, ở trong cái buổi livestream tối hôm đó thì mọi người sẽ có thể thấy đó là mình sẽ báo cho mọi người là DXY có một cái nhịp tăng rất là mạnh ở trong buổi tối hôm đó vào lúc 20 giờ 30 và 21 giờ 30. Chúng ta sẽ đợi xem đúng DXY ở trong đó nó đúng ạ. Và DXY có một cái nhịp tăng rất là mạnh, bởi vì sao? Bởi vì mình đã theo dõi DXY từ chiều, bởi vì mình biết nó có một cái phân kỳ tăng, mình biết giá nó sẽ có một cái trend tăng ở đây và nó giữ. Vậy thì khi mà buổi chiều nó sẽ là một cái nhịp để lấy đà cho buổi tối nó tăng, thì buổi tối mình sẽ báo được cho mọi người là tối nay DXY tăng thì mọi người có thể sell EU, sell GU, đúng không ạ? Và buy UZ, buy U cả tất tật các thứ ở đây. EU đúng không ạ? Chúng ta có một cái lệnh sell EU, chúng ta được 26 pip trong buổi livestream. DXY tăng rất là mạnh thì rất nhiều người đã ăn được gì ạ? Chúng ta ăn được cả vàng 2 triệu, cả buy, cả sell, đã ăn được cả UZ. Đó. Thì đây là cái chart mà mình kể cho mọi người, đúng không ạ? Đúng là nó một cái trend tăng, đúng không ạ? Và đúng y như những gì mình phân tích và mình kể cho mọi người ở trong cái video mà mình đang chia sẻ cho mọi người. Và kết quả đó, khi mà mình đánh được, mình phân tích được thì mình chia sẻ lại cho mọi người, thì tất cả những cái bạn mà học theo những cái kiến thức của mình và học theo những kinh nghiệm của mình thì đều có cái mức lợi nhuận tương đối là tốt. Và những cái bạn học viên của mình ở thời điểm hiện tại cũng có những cái mức lợi nhuận tương đối là tốt. Như mọi người thấy ở đây là những cái bạn học viên của mình ở trong những khóa trước K1, K2 và K3 thì các bạn đã có mức lợi nhuận ở đây, các bạn tự đánh được là lên đến 827 đô chỉ trong một cái buổi ngày hôm đó, lợi nhuận theo ngày, đúng không ạ? Trong buổi ngày hôm đó 827 đô. Và sau khi chúng ta đã có mức lợi nhuận chúng ta rất là lớn ở trong ngày hôm trước rồi, thì những cái ngày hôm sau, cái việc đầu tiên chúng ta cần làm đến ngày 28, việc đầu tiên chúng ta cần làm là gì? Không chủ quan. Thứ nhất, chúng ta không chủ quan, chúng ta vẫn phải giữ được cái phong độ đánh như thế, và chúng ta vẫn phải giữ được cái lối đánh chúng ta như thế. Đó, thì ngay cái mở màn của ngày hôm 28 thì chúng ta có cái gì? Chúng ta đã có những lệnh chúng ta thắng vào lúc 8 giờ 49. Và đến buổi tối ngày hôm đó chúng ta có tổng 2 lệnh GA, mình đã được 76 pip, đúng không ạ? Và đây chúng ta sẽ thấy GA 76 pip, mức lãi tương đối là nhiều. Rồi, ok ạ. GA, mức lãi ở đây, đến ngày hôm sau chúng ta có lãi, đến ngày 28. Đấy là hai cái ngày mà mình có thể thấy là mình kiếm được cái mức lợi nhuận nhiều nhất, là ngày 27 và ngày 28 dựa vào lệnh GU và lệnh GA. Và một lần nữa, đến ngày 29 là cái ngày gần như là cuối cùng của tuần giao dịch đó, thì chúng ta sẽ làm gì? Chúng ta sẽ đánh nhỏ thôi, chúng ta sẽ không đánh nhiều, mình không mê mải mình đánh nhiều trong những ngày cuối tuần. Bởi vì mình biết là khi mà chúng ta giao dịch nhiều và chúng ta có mức thắng nhiều, chúng ta sẽ mang lại cái tâm lý chủ quan. Và cái điều mình muốn nói mọi người là mình hay nhắc mọi người nghỉ sớm, bởi vì thắng nhiều quá thì chúng ta sẽ dẫn đến chủ quan và chúng ta sẽ có khả năng chúng ta sẽ bị thua lại. Đây là cái điều mình sẽ nói mọi người. Kiểu cảm giác nó hưng phấn ấy, cảm giác của mình hôm đấy nó sẽ thực sự nó rất là thích và nó cũng rất là vui, bởi vì tuần trước thua đến 50 mấy triệu, trong khi tuần này mình gỡ chỉ trong 2 ngày mình đánh được 100 triệu rồi, thì mình cảm thấy mình rất là vui sướng và rất là sung, đúng không? Kiểu lúc nào cũng muốn vào cái lót to hơn để mình gỡ lại những cái điều đó, nhưng thực ra không cần, bởi vì mình đã gỡ được rồi. Thế nên đây là cái câu chuyện mà mình muốn chia sẻ với mọi người, đó là gì? Đó là sau khi các bạn thắng được những cái lệnh lớn thì các bạn nên giữ được cái phong độ của các bạn. Cái thứ hai nữa là gì? Các bạn nên đánh nó vừa đủ thôi, bởi vì các bạn ăn đủ rồi thì không cần phải đánh nhiều hơn nữa đâu, thậm chí các bạn có thể nghỉ được cơ mà. Và cái thứ ba nữa là gì? Là nếu các bạn đủ cái mức lợi nhuận các bạn trong tuần này rồi thì ngoài cái việc các bạn nghỉ ngơi, các bạn để đi giúp những người khác, các bạn để đi góp ý kiến cho những cái nhận định của những cái bạn khác nếu các bạn đang cần những cái sự trợ giúp. Và đây là những cái điều mà mình thấy các bạn đã làm được ở trong nhóm Mforex Private của mình, trong cái nhóm chat của mình. Thì mọi người tất cả đều có chia sẻ là khi thắng thì dặn dò nhau là nên nghỉ, khi thua thì sẽ động viên nhau, sẽ cùng cố gắng. Và khi có những cái điều chưa rõ thì mọi người đều sẽ giúp nhau để trao đổi, để hiểu nhau hơn và để sẽ biết được những cái thông tin về những cái việc mà chúng ta cần làm hơn. Và đây là cái nhóm chat của mình đó, thì mọi người gần như mọi người đã giao lưu, mọi người đã làm thân với nhau và làm quen nhau từ rất là nhiều và hỗ trợ nhau rất là nhiều đó. Vậy thì đây là kết quả của mình ở trong tuần giao dịch trước và làm cho mình rất là hài lòng. Và mình
những cái chia sẻ của mình để giúp cho mọi người hiểu được hơn là khi mà mình thua thì mình nên làm gì, khi mà mình thắng thì mình nên làm gì, và khi mà chúng ta thua thì chúng ta sẽ có những cái động lực gì cho nó bước tiếp để cho nó vượt qua những giai đoạn khó khăn của chính bản thân mình, cũng như những cái giai đoạn khó khăn của chính thị trường, đúng không ạ? Và một lần nữa, cảm ơn mọi người đã dành thời gian theo dõi video của mình ngày hôm nay, và hy vọng những cái video thực chiến này sẽ giúp cho mọi người có thêm kinh nghiệm, có thêm trải nghiệm trên thị trường này, và hơn nữa là chúng ta sẽ đạt được kết quả giao dịch của chúng ta sẽ luôn là tốt nhất và luôn là tuyệt vời nhất. Cảm ơn mọi người.